Xin chào tất cả các bạn, mình là Tâm. Còn mình là Thạch. Hôm nay các bạn hãy đi cùng chúng mình trong chuyến trekking ở Indonesia. Và điểm đến đầu tiên của chúng mình chính là núi lửa Bromo. Let's go! Được mệnh danh là một trong 5 ngọn núi lửa đáng trải nghiệm nhất châu Á, Bromo chính là thỏi nam châm thu hút khách du lịch đến với Indonesia. Bromo là một ngọn núi lửa vẫn còn đang hoạt động nha mọi người, với độ cao 2.329m so với mực nước biển, khá là tương đương với đỉnh Bi Đứt tại Lâm Đồng, Việt Nam. Miệng núi lửa có đường kính 800m và độ sâu 200m. Điều thú vị là Bromo nằm trong một miệng núi lửa cổ đại khổng lồ rộng 10 km thuộc dãy Tangier phía đông đảo Java. Về di chuyển, để đến được Bromo thì chúng ta phải bay đến sân bay gần nhất là sân bay Juanda thuộc thành phố Surabaya. Vì không có chuyến bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Surabaya, cho nên chúng ta phải transit một chặng. Thì các bạn có thể lựa chọn transit ở Malai hoặc là Sing. Còn đối với tụi mình thì tụi mình chọn bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bali trước vài ngày. Thì tụi mình chơi ở đây vài ngày và sau đó bay một chuyến nội địa từ sân bay của Bali tới thành phố Surabaya. Tạm biệt những bãi biển rực nắng của Bali, hôm nay tụi mình bắt đầu di chuyển tới Surabaya. Từ trung tâm Bali ra sân bay mất tầm 45 phút. Cảm giác lúc này vừa háo hức vừa lại hơi lo, vì nghe đồn vùng nước sắp tới lạnh lắm, khác hẳn cái nóng 32 độ ở đây. Check-in xong, mình cùng Tâm tranh thủ ghé phòng chờ làm một tô bakso nóng hổi, món súp thịt viên đặc trưng của Indo. Bay từ Bali sang Surabaya chỉ mất đúng 1 tiếng thôi cả nhà, cực kỳ nhanh gọn. Sau 1 tiếng thì tụi mình đáp sân bay quốc tế Juanda. Mình thấy sân bay khá lớn và hiện đại. Tới đây mình mới biết là Surabaya chính là thành phố phát triển thứ 2 ở Indo, chỉ sau thủ đô Jakarta thôi. Sau khi dạo một vòng sân bay thì tụi mình nhập hội với nhóm bạn từ Việt Nam sang. Xe đón tụi mình trực tiếp từ sân bay luôn để di chuyển khoảng 120 km tới nhà nghỉ Otis tại làng Semarang Lawang. Hành trình di chuyển của tụi mình sẽ chia làm 2 giai đoạn chính với địa hình hoàn toàn khác biệt. Đoạn đầu là từ sân bay Juanda đến thành phố Probolinggo, thời gian di chuyển là khoảng 2 đến 2 tiếng rưỡi. Đoạn này thì khá bằng phẳng và thoải mái. Đoạn thứ hai là từ thành phố Probolinggo lên làng Semarang Lawang, thời gian di chuyển là từ 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Lúc này xe sẽ rẽ vào đường đèo núi đi lên hướng khu vực Sukapura, Nadisarai và cuối cùng là Semarang Lawang. Ở đoạn đường này thì xe sẽ di chuyển lên dốc, đường nhỏ và ngoằn ngoèo. Tại vì điểm đến của tụi mình nằm tích trên cái mép núi lửa Tangier. Vị trí khách sạn tụi mình ở chiều hôm nay nằm tại làng Semarang Lawang. Đây là ngôi làng sát vách miệng núi lửa nhất và là vị trí lưu trú cực kỳ lý tưởng để khám phá Bromo. Ngôi làng nằm ở độ cao khoảng 2.200m so với mực nước biển. Dân cư ở đây không quá đông đúc, chủ yếu là người dân tộc Tangier với tôn giáo chính là Hindu. Mới có 5 giờ chiều thôi mà nhiệt độ chỉ còn khoảng 14 độ C. Cái lạnh ở đây khá khô và sương mù thì dày đặc, nên mọi người nhớ mang theo áo phao, mũ len và găng tay đầy đủ nha. Dạo quanh ngắm phố xá một chút thì cả nhóm tụi mình tranh thủ đi ăn tối. Hàng quán ở đây cũng khá nhiều nhưng chủ yếu là bán đồ ăn local như là cơm chiên hay là súp bakso. Trên đường về tụi mình tình cờ ghé qua một tiệm tạp hóa nhỏ, phát hiện ra ở đây có cho thuê cả áo phao nữa. Ai lỡ mang theo đồ mỏng thì yên tâm nha. Giờ thì tranh thủ đi ngủ sớm thôi. Hẹn gặp cả nhà vào ngày mai. Sáng hôm nay thì tụi mình phải thức dậy và sẵn sàng mọi thứ từ lúc 2 giờ sáng để chuẩn bị đón con khách chờ đợi nhất trong ngày hôm nay. Bây giờ thì xe Jeep gầm cao cũng đã đến khách sạn và đón tụi mình. Tụi mình ổn định mọi thứ lên xe. Cửa hậu à? Ok. Xe lăn bánh trong đêm vượt qua sa mạc cát mênh mông và chinh phục những cung đường đèo dốc ngoằn ngoèo để di chuyển đến điểm đón bình minh sáng nay. Nơi này thì mình sẽ thông tin chi tiết khi tụi mình tới nơi nha. Thực sự trong đợt này tụi mình cũng khá là may mắn
khi thời tiết sáng hôm nay vô cùng ủng hộ, bầu trời thì quang đãng và trong vắt. Chiều hôm trước khi tụi mình tới thì trời thì mưa, sương mù thì dày đặc, khiến cả nhóm cứ thấp thỏm là chuyến này sẽ to rồi và không thấy được gì. Sau gần 30 phút ngồi xe Jeep lắc lư xuyên màn đêm thì nhóm tụi mình đã tới điểm đậu xe. Vị trí này chỉ cách đà quan sát vài trăm mét. Lúc này thời tiết siêu lạnh, nhiệt độ chỉ còn khoảng 10 độ C. Vì còn khá sớm nên cả team quyết định ghé vào một quán nhỏ ven đường, vừa để nghỉ ngơi và vừa tranh thủ làm tách trà nóng. Điểm ngắm bình minh của nhóm tụi mình sáng ngày hôm nay là điểm Banachakan. Đây được coi là tọa độ vàng và lý tưởng nhất để ngắm toàn vùng lòng chảo Bromo. Đường đi lúc rạng sáng vẫn còn tối, nên nếu các bạn có ý định đi tự túc thì nhớ chuẩn bị thêm đèn pin để dễ di chuyển và đảm bảo an toàn nha. Đỉnh Banachakan nằm ở độ cao 2.770m so với mực nước biển. Đây chính là điểm cao nhất trên đồi lòng chảo Tanger mà chúng ta có thể chạm tới bằng xe Jeep. Đứng tại đây, bạn có thể quan sát trọn bộ ba núi lửa Bromo, Batok và Seremu. Vì chính là điểm đẹp nhất nên ở đài quan sát cực kỳ đông đúc. Mọi người nhớ tranh thủ đến thật sớm để xí cho mình một chỗ đứng đẹp nha. Ngoài ra, nếu bạn ngại đám đông thì có thể cân nhắc các lựa chọn khác như là King Kong Hill hay là Seruni Point. Tuy nhiên, cảm nhận của mình thì view từ Banachakan vẫn mang lại một cảm giác bao quát và hùng vĩ nhất. Đúng kiểu là đứng trên đỉnh thế giới vậy đó. Thay vì đứng ở đài quan sát chính, anh tour guide dẫn cả nhóm tụi mình đi một con đường bí mật khác. Tụi mình men theo một con dốc nhỏ để đến một điểm ngắm mộc mạc hơn, thiên nhiên hơn mà đặc biệt yên tĩnh hơn. Giờ thì hãy cùng mình ngắm nhìn khoảnh khắc được chờ đợi nhất trong ngày hôm nay nha. Tận hưởng xong những giây phút cảm xúc khi đón bình minh siêu thực ở đây thì tụi mình bắt đầu di chuyển sang chặng thứ hai. Kế hoạch ở chặng này là xe sẽ dừng ở giữa biển cát để tụi mình chụp hình với xe Jeep và núi lửa, rồi sau đó di chuyển thêm một chút nữa tới bãi đậu xe để tụi mình tự trekking qua biển cát và leo khoảng 250 bậc thang để tiếp cận trực tiếp miệng núi lửa luôn. Giờ thì tụi mình đã yên vị trên xe, bác Tài tiếp tục lái khoảng 9 km đưa cả nhóm lao thẳng xuống lòng chảo Tanger để tiến vào biển cát.
Dưới ánh nắng chói chang của buổi sáng, cảnh quan hai bên đường nhìn cực kỳ hùng vĩ, mà lại xen chút ma mị như đang ở một hành tinh khác vậy. Tới đoạn này chắc mình sẽ chèn nhạc vào đây để các bạn cảm nhận được cái độ hoành tráng của thiên nhiên ở đây ha. Rời khỏi xe jeep, cả team tụi mình đi bộ xuyên qua biển cát khoảng hơn 1 km.
để đến gần hơn với trên núi Bromo. Mọi người lưu ý là xe Jeep sẽ không dừng ở gần trên núi, nên nếu không muốn đi bộ, bạn có thể thuê xe ngựa của người dân địa phương. Cả vùng bình nguyên xám xịt này rộng hơn 10 km2, nằm ở độ cao 2.100m so với mặt nước biển. Ở đây, khách du lịch rất hay gặp hình ảnh những ụ cát bị thổi tung, những cơn lốc xoáy nhỏ xoay tròn trên mặt đất. Chính sự chênh lệch về nhiệt độ giữa bề mặt cát nóng và không khí lạnh trên cao đã tạo ra sự bất ổn này, dẫn đến sự hình thành của những cơn lốc xoáy nhỏ. Nhìn từ biển cát, mọi người sẽ thấy rõ sự đối lập đáng kinh ngạc của thiên nhiên. Bên phải mình là núi Tabok, vì đây là ngọn núi đã ngủ yên từ lâu, nên lớp tro bụi ngày xưa đã tạo thành phân bón màu mỡ, nuôi dưỡng thảm thực vật xanh mướt, phủ kín từ chân núi tới đỉnh núi. Còn dãy núi trước mặt là Bromo của chúng ta ngày hôm nay thì vẫn âm ỉ hoạt động. Hơi nóng và nồng độ lưu huỳnh cao khiến cho Bromo hoàn toàn trụi lá, chỉ còn một màu xám tro bụi. Rồi, đây chính là thử thách cuối cùng của ngày hôm nay, leo lên đoạn đường dốc và chinh phục 253 bậc thang để chạm chân tới miệng núi lửa Bromo. Vì từng đi trekking khá nhiều lần trước đây nên mình thấy quãng đường hôm nay leo khá vượt sức. Tụi mình chỉ mất khoảng 45 phút để leo tới miệng núi lửa. Còn trở ngại duy nhất lúc này là mùi lưu huỳnh khá nồng nặc, khiến cho việc hô hấp đôi lúc trở nên khó chịu. Mọi người nhớ trang bị khẩu trang và kính râm để an tâm tận hưởng thiên nhiên thú vị ở đây nha. Bây giờ hãy cùng mình đắm chìm cho vẻ đẹp của miệng núi lửa Bromo nha. Đứng nhìn thẳng xuống miệng núi lửa, hoành tráng thì hoành tráng thật đó các bạn. Nhưng mà trụ được tầm 5 phút là tụi mình phải lo rút liệt. Chỗ này thì gió rít với tiếng núi gầm nghe rất là rõ, nó ù như tiếng máy bay phản lực luôn. Đó chính là âm thanh lưu huỳnh sôi và áp suất phun trào từ đáy núi lửa đẩy lên. Đã vậy, mùi lưu huỳnh còn xông thẳng vào mũi, cực kỳ nồng nặc, chịu không nổi, tụi mình phải giọt liệt. Dẫu sao thì thử thách mang tên Bromo của tụi mình cũng đã thành công mỹ mãn. Cả nhóm sẽ tiếp tục lên đường sang chặng thứ 2 ở Indo, đó là chinh phục Ijen, hồ axit lớn nhất thế giới. Nghe giang hồ đồn thì điểm này còn độc hại và vất vả hơn Bromo nhiều lần. Các bạn đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ video này để tiếp tục đồng hành và tiếp sức cho tụi mình trong hành trình siêu thú vị này nha.